Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh kẹp nướng từ khoai mì, thơm phức luôn, giòn xốp, còn ngon hơn cái loại bánh kẹp truyền thống nữa. Mà mình làm kiểu này thấy cái bánh của mình nó mỏng. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để làm món bánh ngon cho cả nhà thưởng thức ha. Đây là khoai mì nè. Khoai mì này là cái loại khoai màu vàng nha. Mình cân lên là 800g, tính là cái phần mình đã gọt vỏ rồi á. Hồi sáng mua là 1,5 kg, mà gọt sạch sẽ ngâm nước nửa tiếng, cân lại còn 800g. Bây giờ sẽ cắt ra khúc nhỏ nhỏ để mình lấy cái cọng chỉ xơ ở giữa bỏ đi, thì mình xay ra cái phần bột nó mới mịn, nó không có bị xơ. Các bạn chẻ nó ra ha. Khoai này là khoai loại màu vàng nè, nó dẻo thơm lắm. Các bạn tìm mua được cái loại khoai trắng bột như hồi xưa cũng ngon lắm nha. Tại vì mình mua không có. Mình mua cái loại này cũng thơm, nhưng mà cái củ nó hơi nhỏ. Mình lấy hết toàn bộ cái phần chỉ xơ ở trong khoai ra. Rồi bây giờ chuẩn bị có sinh tố. Các bạn sẽ cho vô, nếu như cái cối nhỏ thì chia ra làm 2 lần để xay. Còn cối của mình lớn thì mình xay luôn một lần. Các bạn cho nước vô nha, để cho nó dễ xay hơn á. Thì mình xay chút xíu là nó mịn nè. Dụng cụ làm bếp có sinh tố này thì mình có bán ở trong sản phẩm video á, các bạn bấm vào phần mô tả để xem và mua ủng hộ mình nha. Xay một chút nữa để cho nó mịn thì mình vắt ra cái bột nó mới ngon. Rồi sẽ cho ra cái miếng vải thưa hoặc là vải mùng vậy nè, cái túi lọc cũng được. Mình vắt hết cái phần nước này bỏ đi. Để cho nó lắng cái tinh bột á, thì một chút nữa mình sẽ lấy cái tinh bột. Cái tinh bột mà lắng ở bên dưới á, nó siêu mịn luôn á, trộn vào trong khoai nó ngon lắm. Nếu mà các bạn dắt không hết á, thì một chút nữa mình sẽ trừ hao cái phần nước cốt dừa cho vào trong bánh. Còn nếu mình dắt hết khô ráo luôn á, thì càng tốt. Rồi cái phần nước này để yên nửa tiếng cho nó lắng bột. Còn bên đây á, là cái phần cơm của khoai mì nè, cho hết vào trong thau. Mình dùng là một chén bột gạo 150g cùng với 100g bột năng. Bên đây á, là có 50g bột mì đa dụng với 300 cho đến 400 lít nước cốt dừa, 200g đường, thêm chút muối, ngỗng vani cho nó thơm. Sẽ pha bột luôn ha. Các bạn sẽ cho lần lượt nè, một chén bột gạo, 2/3 chén bột năng. Còn ở đây á, là gần nửa chén bột mì đa dụng. Đường này là mình thấy cái bánh của mình nó ngọt ngon nha. Thêm chút muối. Có vani vô thì nướng lên nó sẽ thơm. Nước cốt dừa ở đây là mình chuẩn bị là 350ml. Thì cái tùy theo cái hút nước của khoai mì, giống như nãy mình nói đó. Các bạn vắt nước nó khô á, thì cái lượng nước cốt dừa cho vào trong đây á, nó sẽ nhiều. Còn vắt khoai mì mà nó còn hơi ướt á, thì cái lượng nước cốt dừa cho vào trong bột nó ít hơn chút. Mình cứ cho rồi cái mình trộn từ từ vậy đó, cũng không cần phải cân chính xác đâu. Đến khi nào mà mình thấy bột của mình nó sệt sệt lõn lõn là ngon à. Trộn cho nó tan kỹ ra nha. Mình thấy cái bánh kẹp này mình không có cần phải ủ bột, không có cần phải chờ cho bột nó nở. Nhưng mà mình khuấy xong á, là mình có thể đi tráng bánh được liền luôn, bánh vẫn thơm ngon. Cái nước này để nửa tiếng. Bây giờ các bạn sẽ chắc cái phần nước ở trên bỏ đi nè. Nước này á, nó màu vàng và nó bị đắng lắm. Mình sẽ lấy hết cái phần tinh bột ở bên dưới nè. Đây chính là tinh bột của củ khoai mì hay là tinh bột năng á, để làm ra từ cái củ khoai mì lớn. Trộn đều lên ha. Tinh bột này nó siêu mịn và cho vào trong bánh á, thì nó có độ dai và độ ngọt ngọt á. Nó ngọt ngon từ củ khoai mì á. Các bạn trộn xong thì mình thấy bột của mình nó sẽ lỏng lỏng chứ nó đừng có quá sệt. Nếu mà sệt quá thì chút ra cái bánh nó sẽ dai nhiều. Còn lỏng lỏng thì ra cái bánh nó giòn. Đây là khuôn bánh kẹp. Mình bán ở trong cái phần mô tả video và trong cái cửa hàng của mình. Các bạn có thể bấm vào trong kênh và xem mua ủng hộ mình nha. Mình khuấy đều bột lên, bây giờ đi tráng bánh. Trước khi tráng bánh thì các bạn làm nóng khuôn rồi cái mình quét sơn lớp dầu ăn mỏng. Đây là khuôn chống dính, không có dính đâu. Quét mỏng nhẹ thôi là được à. Mình tráng cho nó đầy khuôn rồi cái đậy lại ha.
nướng ở trên bếp ga luôn. Các bạn để ở mức lửa thấp thôi, không có cần phải để lửa cao quá nó chín áp thì cái bánh nó không ngon. Mình trở đều hai mặt thì bây giờ nó vàng đều vậy nè, thì bây giờ cái bánh nó vàng đều vậy nè. Ủa, nó thơm lắm các bạn, thơm cái mùi vani á kết hợp với cái mùi khoai mì. Lấy bánh ra rồi cái mình cho tiếp cái bột phần khác vô để tráng tiếp cái bánh nha. Cứ cho nó đầy, mình đậy lại nó ép xuống nè. Cái bánh đã sẵn sàng rồi nè, vàng giòn thơm phức luôn. Lấy ra cũng lần lượt vậy đó, các bạn cứ tráng vậy nè, và nhớ kiểm tra cái phần bánh nha, không thôi nó dễ bị khét lắm á. Nếu mà mình không kiểm tra là lửa nó khét mà nó không kịp chín, hoặc là nó còn hơi trắng thì cứ nướng cho nó vàng là nó ngon. Mình đã nướng xong rồi nè, cái bánh của mình nướng nó dày á là được bao nhiêu đây bánh. Còn nếu các bạn thích mà nó mỏng hơn á thì mình tráng xong cái mình lấy cái giá các bạn khuấy nhẹ ở trên mặt bột là nó mỏng nè. Càng mỏng thì bánh càng giòn, còn nó dày dày vậy thì ăn nó dẻo dẻo, nó xốp xốp á. Đó, bánh hấp dẫn quá ha. Màu vàng tự nhiên nè, kết hợp với khoai mì thơm phức luôn. Bánh này á, thì mình nhận được một yêu cầu từ một chị cũng hơi lâu rồi mà hôm nay mới được thực hiện nè. Mình cảm thấy ăn rất là ngon nên là hôm nay chia sẻ đến cho các bạn, ai cũng có được cái món bánh khoai mì ngon thưởng thức. Thay vì á, mình cho vào trong chảo mình nướng thì nó hơi cực, nhưng mà ra cái hình dạng bánh nó không có bắt mắt. Còn có cái khuôn bánh kẹp vậy nè, các bạn làm nó vừa ngon mà nhìn nó bắt mắt nữa. Cái viền bánh thì nó giòn rụm mà ở bên trong thì nó dẻo dẻo, vì có khoai mì nên là nó sẽ có cái độ dẻo dẻo, chứ nó không phải là nó mềm giống như là mình làm bánh kẹp truyền thống. Còn nếu mà các bạn thích ăn mà nó mềm á thì mình cứ pha bột cho nó loãng thì bánh của mình nó sẽ mềm dai. Còn mình pha bột sệt sệt thì bánh của mình nó giòn và nó giòn dai, chứ nó không có quá mềm. Tùy theo sở thích cái phần bột hoa thì mình thấy cũng dễ, không có gì khó, cứ cho nó lỏng lỏng và có thêm nước cốt dừa nó béo thì cái bánh của mình nó mới ngon ha. Còn cái phần bánh còn lại này thì các bạn cứ cho vào trong hộp, mình ăn được 2 đến 3 ngày, vì có nước cốt dừa cho nên là không có để được lâu. Còn nếu mà các bạn để vào ngăn mát tủ lạnh thì mình để được 1 tuần ha. Khi ăn thì đem ra nướng sơ hoặc là hấp nóng lại để cho nó mềm thì ăn nó sẽ ngon. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh kẹp khoai mì này nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.